Giang mong cơ mù mê hồi nụ ta mê lên mù nô mình cơ vai mù lung mít la na hong lăng gì nghe kỳ nề mê cần ngã sinh nghe cần phi Việt Nam mù kita lên lung sẽ thêm cho hin lơ ta nghe ô lung mô na ôi ya mô ta nghe ô lung đây và năm tùy trong su bên cơ bóng nghe ta mê ly mù tiếng cần nụ khăn phê Việt Nam mù kita lành lúc sẽ tìm tôi lỡ ta nghe ôn mô na ôi ya mô ta nghe ôn đây ba năm tùy tiếng bom ca bâng nghe iti paham mang ca bâng nghe iti le kahin mình